Với mũi móc hè mát rượi này chúng ta sẽ móc 2 mẫu là bạn cúng con và chiếc quạt máy. Mặc dù video hơi dài nhưng mà mình sẽ hướng dẫn chi tiết cho các bạn từng mũi móc một, cho nên là với các bạn mới móc len cũng có thể làm được. Bây giờ các bạn hãy chuẩn bị kim và len, chúng ta cùng nhau móc mẫu móc này nha. Đối với bạn cúng con này thì mình sẽ sử dụng len nhung gấu với kích thước cỡ sợi là 2mm, và kim móc thì mình sẽ sử dụng kim có kích thước là 3mm. Mình sẽ sử dụng hai màu này, màu be và màu nâu. Ở hàng móc đầu tiên mình sẽ tạo vòng tròn mã thuật và móc vào vòng tròn mã thuật này 6 mũi đơn. Một, 2, 3, 4, 5 và 6. Lúc này mình sẽ rút sợi dây này để thu nhỏ vòng tròn lại, và đồng thời mình sẽ móc một mũi dời vào cái đầu mũi đơn đầu tiên này để kết hàng. Như vậy là chúng ta đã kết thúc hàng móc thứ nhất. Để bắt đầu hàng móc thứ hai, mình sẽ móc lên một mũi bính, và sau này mỗi lần lên hàng mình sẽ lên một mũi bính như thế này. Mình sẽ không nhắc lại nha. Ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây 2 mũi đơn chung chân, và đối với mũi này mình sẽ gọi nó là mũi tăng. Chúng ta sẽ đánh dấu lại mũi đơn đầu tiên. Qua chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng, và cứ như vậy mình sẽ móc ở mỗi chân móc là một mũi tăng như vậy cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ hai mình sẽ có 12 chân mũi. Lúc này mình cũng gỡ kim đánh dấu và mình móc mũi dời để kết hàng. Hàng móc thứ ba, chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Lúc này mình sẽ lặp lại cụm móc bao gồm một mũi đơn, một mũi tăng. Mình sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ ba mình sẽ có 18 chân mũi. Hàng móc thứ tư, ở chân móc đầu tiên này mình móc vào đây một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình móc mũi tăng. Chân móc tiếp theo nữa mình móc một mũi đơn. Lúc này mình sẽ lặp lại cụm móc bao gồm một mũi đơn, một mũi tăng và một mũi đơn. Chúng ta sẽ lặp lại như vậy cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ tư này mình sẽ có 24 chân mũi. Ở hàng móc thứ năm này mình sẽ bắt đầu móc với 3 chân móc đầu tiên, mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Sau khi móc xong 3 mũi đơn mình sẽ móc một mũi tăng. Lúc này mình sẽ lặp lại cụm móc bao gồm 3 mũi đơn và một mũi tăng. Chúng ta sẽ lặp lại như vậy cho đến hết hàng. Và khi kết thúc hàng móc thứ 5 mình sẽ có 30 chân mũi. Ở hàng thứ 6 và hàng thứ 7 chúng ta sẽ móc giống nhau. Ở mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn. Và mình sẽ móc như vậy cho hai hàng này. Thì hai hàng này mình sẽ có là 30 chân mũi. Sau khi móc xong hàng móc thứ 7 thì chúng ta sẽ gặp lại nhau. Đến hàng móc thứ 8, chúng ta sẽ móc ở mỗi chân móc là một mũi đơn và chúng ta sẽ móc 10 mũi đơn.
Mũi đơn đầu tiên mình sẽ đếm tiếp 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sau khi móc xong 10 mũi đơn, mình sẽ móc theo cụm. Trước hết là mình sẽ móc 3 mũi đơn. 1 2 3. Sau đó mình sẽ thực hiện một mũi giảm. Bây giờ mình sẽ lặp lại cụm móc vừa rồi thêm một lần nữa, bao gồm 3 mũi đơn và một mũi giảm. Còn lại 10 chân móc cuối này mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Hàng móc thứ 9. Ở 10 chân móc đầu tiên mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Chân móc đầu tiên mình đếm tiếp 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sau khi móc xong 10 mũi đơn, ở 8 chân móc tiếp theo mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi tăng. Chúng ta sẽ vừa móc vừa đếm mũi tăng đầu tiên, mũi tăng thứ hai, 3 4 5 6 7 8. Lúc này mình sẽ còn lại 10 chân móc cuối cùng thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Khi kết thúc hàng móc thứ 9 này mình sẽ có 36 chân mũi. Từ hàng thứ 10 đến hàng 12 mình sẽ móc giống nhau. Mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn. Và ở mỗi hàng mình sẽ có là 36 chân mũi. Mọi người sẽ móc cho đến hàng 12 ha. Sau đó chúng ta sẽ gặp lại nhau. Hàng móc thứ 13. Mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn và mình móc 10 mũi đơn. Đây là mũi đơn đầu tiên. 2 3 4 5. Sau khi móc xong 10 mũi đơn, mình sẽ tiến hành giảm mũi. Mình sẽ móc 8 mũi giảm. 1 2 3 4 5 6 7 8. Móc xong 8 mũi giảm, chúng ta còn lại 10 chân móc cuối cùng, mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Và khi kết thúc hàng móc thứ 13 này mình sẽ còn lại 28 chân mũi. Khi kết thúc hàng móc thứ 13 này mình sẽ nhồi vào đây một ít gòn. Hàng móc thứ 14. 3 chân móc đầu tiên mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Sau khi móc xong 3 mũi đơn rồi mình sẽ móc tiếp mũi giảm. Lúc này mình sẽ lặp lại cụm móc bao gồm là 3 mũi đơn và một mũi giảm. Mình sẽ lặp lại nó thêm 4 lần nữa. Sau khi móc xong các cụm giảm mũi mình sẽ còn lại 3 chân móc cuối cùng. Mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn. Như vậy là khi kết thúc hàng móc thứ 14 này mình còn lại là 23 chân mũi. Hàng 15 mình sẽ tiếp tục giảm mũi. 2 chân móc đầu tiên mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Sau đó mình sẽ thực hiện mũi giảm.
Lúc này mình sẽ lặp lại cụm móc bao gồm 2 mũi đơn và 1 mũi giảm, mình lặp lại thêm 4 lần nữa. Sau khi thực hiện xong các cụm giảm mũi, mình còn lại 3 chân móc cuối này, mỗi chân móc mình sẽ móc 1 mũi đơn. Như vậy là khi kết thúc hàng móc thứ 15, mình còn lại 18 chân mũi. Hàng móc thứ 16, mỗi chân móc mình sẽ móc 1 mũi đơn. Và ở hàng 16 này mình sẽ móc được 18 chân mũi. Sau khi kết thúc hàng móc thứ 16 thì mình đã làm xong phần đầu của bạn cúng con này. Bắt đầu từ hàng móc thứ 17 là mình sẽ móc xuống phần thân. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu tiếp tục móc hàng móc thứ 17 ha. Hàng 17 này ở chân móc đầu tiên mình sẽ móc 1 mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình móc mũi đơn. Chân kế bên này mình sẽ móc mũi tăng. Lúc này mình sẽ lặp lại cụm móc bao gồm 2 mũi đơn và mũi tăng này mình sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ 17 này mình sẽ có 24 chân mũi. Hàng móc thứ 18, ở chân móc đầu tiên mình sẽ móc 1 mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Sau đó mình sẽ lặp lại thêm một lần nữa cụm móc vừa rồi, 1 mũi đơn và 1 mũi tăng. (16) chân móc tiếp theo mình sẽ móc mỗi chân móc là 1 mũi đơn. Mình sẽ móc và đếm 1 2 3 4 5 6 7. Sau khi móc xong 16 mũi đơn mình sẽ lặp lại cái cụm móc ban đầu, tức là 1 mũi đơn và 1 mũi tăng. Chúng ta sẽ lặp lại thêm 2 lần nữa. Như vậy là khi kết thúc hàng móc thứ 18 này mình sẽ có là 28 chân mũi. Hàng móc thứ 19, hai chân móc đầu tiên mình sẽ móc mỗi chân móc là 1 mũi đơn. Chân móc thứ 3 mình sẽ móc mũi tăng. Sau đó mình sẽ lặp lại cụm móc bao gồm 2 mũi đơn và 1 mũi tăng. Chúng ta lặp lại thêm một lần nữa. (16) chân móc tiếp theo mình sẽ móc mỗi chân móc là 1 mũi đơn. 1 2 3 4 5. Sau khi móc xong 16 mũi đơn, mình sẽ móc theo cụm. Mình sẽ lặp lại cụm móc như ban đầu là 2 mũi đơn và 1 mũi tăng. Mình sẽ lặp lại cụm này 2 lần. Khi kết thúc hàng móc thứ 19 này mình sẽ có 32 chân mũi. Từ hàng móc 20 đến hàng móc 22, chúng ta sẽ móc giống nhau. Mỗi chân móc mình sẽ móc 1 mũi đơn. Và kết thúc mỗi hàng mình sẽ có được là 32 chân mũi. Mọi người sẽ móc như vậy cho đến hàng thứ 22 ha. Rồi chúng ta sẽ gặp lại nhau. Ở hàng móc 23 này chúng ta sẽ bắt đầu giảm mũi. Hai chân móc đầu tiên này mình sẽ móc mỗi chân móc là 1 mũi đơn. Sau đó mình sẽ thực hiện mũi giảm. Lúc này mình sẽ lặp lại cụm móc bao gồm là 2 mũi đơn và 1 mũi giảm. Mình sẽ lặp lại như vậy cho đến hết hàng.
Khi kết thúc hàng móc thứ 23 mình sẽ còn lại 24 chân mũi. Hàng móc thứ 24, ở chân móc đầu tiên này mình móc một mũi đơn. Chân tiếp theo mình sẽ thực hiện mũi giảm. Sau đó mình sẽ lặp lại cụm móc bao gồm một mũi đơn và một mũi giảm này. Mình sẽ lặp lại như vậy cho đến hết hàng. Để khi kết thúc hàng móc 24 này mình còn lại 16 chân mũi. Kết thúc hàng móc 24 này mình cũng dồn một ít gòn vào. Ở hàng móc thứ 25 chúng ta sẽ móc giảm mũi hoàn toàn. Ở đây mình sẽ móc được 8 mũi giảm. Khi móc xong hàng móc thứ 25 này mình sẽ cắt len. Dùng kim khâu len để khâu phần này lại. Bây giờ mình sẽ tiếp tục móc bằng cánh tay. Mọi người sẽ làm hai cánh tay giống nhau. Trước hết mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật và mình móc vào vòng tròn ma thuật này 6 mũi đơn. Sau khi có đủ 6 mũi đơn rồi mình sẽ rút cái sợi dây để thu nhỏ vòng tròn này lại. Và mình móc mũi dời vào cái đầu mũi đơn đầu tiên này để kết hàng. Từ hàng móc thứ 2 cho đến hàng móc thứ 6 thì mình sẽ lặp lại cách móc giống như hàng móc thứ nhất. Có nghĩa là mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn. Và chúng ta sẽ móc được 6 mũi đơn cho mỗi hàng móc. Mọi người sẽ móc đến hàng thứ 6 ha. Sau khi móc xong hàng móc thứ 6 mình sẽ kéo đoạn len ra dài như thế này và mình cắt len. Mình sẽ dùng kim khâu len để mà khâu kín cái phần hàng cuối cùng này lại. Chúng ta sẽ khâu nó lại. Rồi mọi người sẽ làm thêm một cái cánh tay như thế này nữa nha. Tiếp theo thì mình sẽ móc hai cái chân. Trước hết thì mình tạo vòng tròn ma thuật và móc vào vòng tròn ma thuật này 5 mũi đơn. 1 2 3 4 5. Lúc này mình sẽ rút sợi dây để thu nhỏ vòng tròn lại. Và đồng thời mình sẽ móc mũi dời vào mũi đơn đầu tiên này để kết hàng. Ở hàng móc thứ 2, chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây mũi tăng. Đánh dấu lại mũi đơn đầu tiên. Và ở mỗi chân móc mình sẽ móc mũi tăng. Mình móc như vậy cho đến hết hàng thì khi kết thúc hàng móc thứ 2 mình sẽ có 10 chân mũi.
hàng thứ ba. Ở hàng thứ ba này mình sẽ móc ở cái dây phía sau. Ở chân đầu tiên này mình móc vào dây phía sau như thế này. Mình móc một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình móc mũi đơn và cũng móc ở dây phía sau. Chúng ta sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn và móc ở dây phía sau như vậy. Khi kết thúc hàng móc thứ ba chúng ta sẽ có 10 chân mũi. Hàng móc thứ tư, ở mũi đầu tiên thì mình sẽ móc mũi giảm. Sau đó mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn và chúng ta sẽ móc được 8 mũi đơn. Để khi kết thúc hàng móc thứ tư này mình còn lại 9 chân mũi. Hàng 5 và hàng 6 mình sẽ móc giống nhau. Mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn và kết thúc mỗi hàng mình sẽ có 9 mũi đơn. Sau khi kết thúc hàng móc thứ 6 thì mình sẽ cắt len nha. Khi kết thúc hàng móc thứ 6 mình sẽ kéo len ra như thế này và mình cắt len. Nhồi vào đây một ít gòn và chúng ta sẽ thu nhỏ cái miệng của mũi móc lại. Rồi sẽ làm cho mình thêm một cái chân nữa ha. Ở phần lỗ tai thì mình sẽ sử dụng cái màu nâu đậm hơn một chút như thế này. Chúng ta sẽ bắt đầu với 9 mũi bính. Sau khi có được 9 mũi bính rồi mình sẽ quay lại từ chân thứ ba này. Ở đây là chân thứ ba, mình sẽ móc một mũi kép đôi. Qua chân tiếp theo mình sẽ móc tiếp một mũi kép đôi. Qua chân tiếp theo mình móc mũi kép đơn. Qua chân kế mình móc một mũi kép đơn. Còn lại 3 chân móc mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Đến đây mọi người sẽ kéo len ra một tí như thế này và mình cắt len đi. Như vậy là mình đã móc xong phần lỗ tai. Mình sẽ làm thêm một cái lỗ tai nữa. Đây, ở đây mình đã làm sẵn rồi. Mình sẽ móc thêm cái đuôi cho bạn cúng con này. Mình tạo vòng tròn mã thuật và móc vào đây là 6 mũi đơn. Thì sau khi móc xong hàng móc thứ nhất thì qua hàng móc thứ hai mình cũng lặp lại là với 6 mũi đơn. Sau đó là mình sẽ cắt len. Để móc khăn quàng cổ thì mình sẽ sử dụng len màu vàng và len có kích thước cỡ sợi là 2 mm. Còn kim móc mình sẽ sử dụng kim có kích thước là 2.5 mm. Trước hết mình sẽ móc một dây bính với 30 mũi bính. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Khi có được 30 mũi bính rồi, mình sẽ quay lại từ chân thứ ba tính từ kim này. Ở đây mình sẽ móc vào đây là một mũi kép đơn.
Hai chân tiếp theo mình sẽ móc mỗi chân là một mũi kép đơn. Qua chân kế bên mình sẽ móc mũi dời. Mình tạo được một hoa văn như thế này. Sau đó thì mình sẽ móc thành cụm. Trước hết thì mình sẽ móc lên 3 mũi bính. 3 chân tiếp theo này mình móc mỗi chân móc là một mũi kép đơn. 1 2 3. Sau khi móc xong 3 mũi kép đơn, mình qua chân tiếp theo mình móc một mũi dời. Như vậy là mình đã thực hiện xong một cụm móc. Chúng ta sẽ lặp lại cụm móc này thêm 5 lần nữa. Cụm móc sẽ bao gồm là 3 mũi bính, 3 mũi kép đơn, 1 mũi dời. Chúng ta sẽ lặp lại như vậy thêm 5 lần nữa. Sau khi mọi người móc xong thì mình sẽ có một cái khăn tròn cổ gồm có 7 hoa văn. Thì chúng ta sẽ kéo len thêm một đoạn như vậy và mình cắt len đi. Để tạo hình gương mặt thì mình sẽ dùng ghim định vị để mình đánh dấu lại những cái điểm mà làm mũi và mắt. Ngoài ra mình cũng sẽ định vị chỗ lỗ tai. Sau khi mọi người dán xong các chi tiết rồi thì em ấy sẽ có hình dáng như thế này. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn cho mọi người cách thêu mắt. Thì ở hai vị trí mình đánh dấu nè, mình sẽ sử dụng một sợi nhỏ trong sợi len và mình đưa vào cái vị trí mà mình đánh dấu. Lấy kiện rồi đi. Khoảng cách của mắt thì gồm là mình sẽ làm nó ở 3 mũi móc đến đây. Lúc này mình sẽ cột cái phần đầu dây này lại. Mình cột lại xong rồi mình sẽ cắt vô cái phần len. Bây giờ chúng ta sẽ móc chiếc quạt máy này ha. Chiếc quạt máy này mình sẽ sử dụng hai màu len là màu be và màu hồng. Ngoài ra thì mình sẽ sử dụng một cái đế nhựa như thế này để lát nữa mình sẽ dán ở cái phần dưới này, và một cái trục xoay là cái này để cho cái phần cánh quạt này nó có thể quay được. Trước hết thì mình sẽ móc phần cánh quạt. Ở hàng đầu tiên mình sẽ tạo vòng tròn mã thuật và mình móc vào vòng tròn mã thuật này 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 và 6. Mình sẽ rút sợi dây này để thu nhỏ vòng tròn lại và móc một mũi dời để kết hàng.
Hàng thứ hai ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây là mũi tăng, bao gồm 2 mũi đơn chung chân. Sẽ đánh dấu lại mũi đơn đầu tiên này. Chân tiếp theo mình móc mũi tăng. Ở hàng thứ hai này mỗi chân móc mình móc một mũi tăng. Cứ như vậy khi kết thúc hàng móc thứ hai mình sẽ có 12 chân mũi. Ở hàng thứ ba mình sẽ bắt đầu tạo cánh quạt. Cánh quạt đầu tiên mình sẽ móc như sau. Mình lên 2 mũi bính. Ở chân tiếp theo này mình sẽ móc vào đây 3 mũi kép đơn chung chân. Qua chân tiếp theo mình sẽ móc 2 mũi kép đơn chung chân. Lúc này mình lên 2 mũi bính và quay lại chân này luôn, mình móc mũi dời. Sau đó mình sẽ móc một mũi dời qua chân tiếp theo. Như vậy là mình đã hoàn thành xong một phần cánh quạt, cũng là một cụm móc đầu tiên. Chúng ta sẽ lặp lại cái cụm móc này để tạo thêm 3 cánh quạt nữa. Mình sẽ lặp lại ha. Móc lên 2 mũi bính. Qua chân kế bên này móc vào đây 3 mũi kép đơn chung chân. Qua chân kế bên móc 2 mũi kép đơn chung chân. Lúc này mình sẽ móc lên 2 mũi bính. Quay trở lại chân này móc là một mũi dời. Sau đó móc một mũi dời ở chân tiếp theo. Mọi người sẽ lặp lại để làm cho đủ 4 cánh quạt ha. Sau khi mình móc xong 4 cánh quạt rồi mình sẽ kéo len ra, mình cắt len và mình sẽ giấu các đoạn len thừa vào bên trong. Mình sẽ móc phần đế quạt bằng len màu be. Trước hết thì mình sẽ tạo vòng tròn mã thuật và mình móc vào vòng tròn mã thuật này 7 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 và 7. Thu nhỏ vòng tròn bằng cách rút sợi dây lại và móc một mũi dời để kết hàng. Hàng móc thứ hai, chân móc đầu tiên mình sẽ móc vào đây mũi tăng. Ở chân móc tiếp theo mình cũng móc mũi tăng. Ở hàng thứ hai này mỗi chân móc chúng ta sẽ móc mũi tăng. Khi kết thúc hàng móc thứ hai thì mình sẽ có là 14 chân mũi. Hàng 3, ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Chân tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Lúc này mình sẽ lặp lại cụm móc bao gồm một mũi đơn và một mũi tăng. Mình sẽ lặp lại như vậy cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ ba này mình sẽ có 21 chân mũi. Ở hàng thứ tư và thứ năm mọi người sẽ móc tăng dần theo công thức tịnh tiến. Mình sẽ để công thức trên màn hình để mọi người có thể móc theo nha. Chúng ta sẽ móc đến hàng thứ 5 thì mình gặp lại nhau. Ở hàng móc thứ 6 này mình sẽ móc ở chân phía sau. Chúng ta sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Lưu ý là móc ở dây phía sau này ha. Thì khi móc hết hàng móc thứ 6 này mình sẽ có 35 chân mũi. Sau khi móc xong hàng móc thứ 6 này mình sẽ cắt len. Chúng ta sẽ dán cái phần đế, phần nhựa này vào như thế này.
Phần thân quạt thì mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật và mình móc vào vòng tròn ma thuật với 8 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7 và 8. Thu nhỏ vòng tròn này lại, móc một mũi dời để kết hàng. Từ hàng móc thứ hai cho đến hàng móc thứ 9 thì chúng ta sẽ lặp lại cách móc giống nhau. Có nghĩa là mỗi chân móc chúng ta sẽ móc một mũi đơn và mình sẽ thực hiện ở mỗi hàng được 8 mũi đơn. Chúng ta sẽ tiếp tục móc như vậy đến hàng thứ 9 nha. Khi móc xong hàng móc thứ 9 rồi, mình sẽ kết hàng. Sau đó mình sẽ kéo len ra, mình cắt len đi. Lúc này mình sẽ kéo cái đoạn len thừa này xuống phía dưới. Mình sẽ cắt 3 đoạn kẽm có chiều dài là bằng với cái phần thân của quạt như thế này và chúng ta sẽ nhét nó vào bên trong. Bây giờ thì mình sẽ móc phần đầu quạt để vừa với cái trục quạt này. Mình sẽ tạo vòng tròn mã thuật và móc vào đây 6 mũi đơn. 3 4 5 và 6. Lúc này chúng ta sẽ rút lại và cũng móc một mũi dời để kết hàng. Hàng móc thứ hai, chân móc đầu tiên này mình sẽ móc mũi tăng. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi đơn. Chân móc kế bên mình móc mũi tăng. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi đơn. Bây giờ ở hai chân móc cuối cùng này mình sẽ móc 2 mũi tăng. Gỡ kim đánh dấu để mình móc một mũi dời. Từ hàng thứ 3 đến hàng thứ 5 thì mình sẽ móc giống nhau. Ở chân móc đầu tiên này mình móc một mũi đơn. Chân móc tiếp theo móc một mũi đơn. Chúng ta sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn cho đến hết hàng. Thì khi từ hàng 3 đến hàng thứ 5 chúng ta sẽ móc giống nhau, ở mỗi hàng móc chúng ta sẽ có được 10 chân mũi. Khi móc đến hàng móc thứ 5 mình sẽ cắt len. Kéo đoạn len thừa này xuống phía dưới. Chúng ta sẽ nhét cái phần len thừa. Lúc này thì mình sẽ gắn cái trục này vào và mình dán keo để cho nó dính lại. Nó sẽ như thế này. Mình sẽ móc phần chụp ở phía trước quạt, tạo một vòng tròn ma thuật và mình móc vào đây 5 mũi đơn. 1 2 3 4 và 5. Thu nhỏ vòng tròn này lại, móc một mũi dời để kết hàng. Hàng móc thứ hai, chân móc đầu tiên mình sẽ móc mũi tăng. Chân móc tiếp theo mình móc mũi tăng. Và cứ như vậy ở hàng thứ hai này mỗi chân móc mình móc một mũi tăng. Khi kết thúc hàng móc thứ hai này mình sẽ có là 10 chân mũi. Lúc này mình sẽ móc một mũi dời để kết hàng. Và mình sẽ cắt đoạn len này luôn.
Rồi bây giờ mình sẽ dán nó lại thành một cái quạt máy. Wow! Như vậy là hôm nay chúng ta đã cùng nhau móc xong combo hè mát rượi với quạt máy và bạn cún con. Cảm ơn các bạn đã xem hết video và cùng mình móc len ngày hôm nay. Chúc các bạn móc len vui vẻ và hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới. Chào tạm biệt. Bye.